đừng, ai cũng mắc phải sai lầm hết. Chủ yếu là mình học cái sai lầm mà mình đã mắc phải và mình rút kinh nghiệm để cho con đường mình đi sắp tới nó sẽ tốt đẹp hơn. Vậy nha. Ai cần Trang đó, có Trang đây, chuyện gì khó cứ để ask Trang. Hi, chào tất cả mọi người đã đến với kênh Ask Trang. Hôm nay sẽ là một chiếc video mà Trang muốn chia sẻ với mọi người về, giống như mọi người cũng đã thấy title rồi đó, là cách quản lý thời gian như thế nào để hiệu quả. Thì nếu như mà dành các bạn nào mà chưa biết đến Trang, hoặc là các bạn lần đầu mới đến kênh của Trang, thì cho Trang chia sẻ Trang là ai và làm gì. Hiện tại Trang đang là chủ của một công ty marketing agency ở Mỹ. Ngoài ra bên cạnh đó thì mọi người đang theo dõi kênh YouTube Ask Trang, và bên cạnh YouTube Ask Trang là kênh TikTok Ask Trang nữa. Và bên cạnh ba cái việc đó, đó chính là Trang cũng là một số ngôn viên của đài truyền hình của người Việt ở Mỹ. Thì đó là những công việc đa số mà Trang làm. Vậy thì với những cái công việc đó, Trang sẽ handle cái thời gian của mình như thế nào, thì ngày hôm nay Trang muốn chia sẻ với các bạn ha. Thường mọi người hay nói thời gian là tiền bạc. Đối với Trang, thời gian là kim cương luôn. Tại vì khi có thời gian rồi mình có thể làm được rất là nhiều thứ. Cái lúc mà Trang mới thành lập công ty á, nhiều khi Trang ước là một ngày Trang có hơn 24 tiếng. Mà đây là ước mong của rất là nhiều người, chứ không phải là của một mình Trang nữa. Tại vì nhiều khi mình thấy là không biết bao nhiêu thời gian là đủ để mình có thể hoàn thành được những cái công việc của mình. Thì dần dần thật sự là trước đó cái công việc của Trang làm ở Việt Nam thì Trang làm media, Trang làm truyền thông. Ngoài công việc chính để mà mình làm ở công ty truyền thông thì mình còn làm quản lý cho 2 đến 3 nghệ sĩ nữa. Thì mình cũng phải chia được cái thời gian của mình một cách hợp lý. Và producer ngày xưa Trang làm á, là cái người mà sẽ tính timeline, sắp xếp thời gian để cho khoa học. Và may mắn khi mà Trang làm producer ngày xưa thì nó đã giúp cho Trang định hình được cái việc là mình sắp xếp thời gian, mình sắp xếp công việc như thế nào để hợp lý. Và Trang tự tin luôn là từ xưa tới giờ khi mà Trang sản xuất bất cứ một cái chương trình gì thì mình luôn định hình được cái thời gian mình luôn luôn rất là đúng. Thí dụ như Trang sắp xếp là Trang sẽ quay cái video clip đó trong vòng 2 tiếng là đúng 2 tiếng Trang xong, và đầy đủ tất cả những cái frame luôn. Tại vì mình đã quen với cái việc sắp xếp thứ tự công việc và sắp xếp những cái timeline ở trong đầu rồi. Thì ngày hôm nay Trang nghĩ là với những kinh nghiệm của Trang có thể chia sẻ với các bạn về cái cách quản lý thời gian như thế nào để hiệu quả. Bây giờ mình sẽ bắt đầu cái video clip ngày hôm nay ha. Nó dông nó dài rồi. Tiếp đầu tiên đó chính là chúng ta sẽ lập một cái danh sách những cái công việc mà chúng ta cần làm của ngày hôm sau. Thực sự như vậy nè, Trang là một cái đứa mà không biết là các bạn có giống như vậy không. Khi mà mình chưa có lập xong cái kế hoạch của ngày hôm sau là bắt đầu cái não bộ của mình nó sẽ bị lo lắng, và mình rơi vào cái trạng thái là mình không có ngủ ngon. Thì thật sự mình chưa sắp xếp cái nào là quan trọng nhất nhì đâu nha. Có nghĩa là mình sẽ chỉ gạch ra những cái đầu dòng mà công việc ngày hôm sau mình có thể làm. Hoặc là các bạn cũng có thể lập ra trước của một tuần trước cũng được. Nhưng mà thường á, thì là công việc của Trang nó sẽ thay đổi mỗi ngày. Nhưng mà Trang cũng sẽ định hình trước là ok, cái ngày hôm đó mình sẽ làm gì. Và khi mà đến cận thì chúng ta sẽ làm một cái dàn chi tiết là cụ thể giờ nào mình làm cái gì. Thì thường á, là Trang sẽ, đối với những cái công việc của ngày thì Trang sẽ ghi vào cái nốt như thế này. Và Trang sẽ dán ở trên cái máy tính hoặc là cái nơi nào mà Trang dễ nhìn thấy cái bàn làm việc của Trang là những cái take note. Khi nào cái nào xong á, thì Trang sẽ gạch bỏ. Còn đối với những cái bạn nào á, mà các bạn làm lịch trước, lịch theo tuần hoặc là theo tháng thì các bạn có thể take note ở trên điện thoại. Nhưng cá nhân Trang không biết các bạn như thế nào, nhưng cá nhân Trang thì Trang thích là take ra cái lịch để bàn á, thì mình sẽ dễ theo dõi hơn là chúng ta sẽ take cái note ở trên phone. Cái lúc mà các bạn take note công việc á, thì là Trang khuyên các bạn là tĩnh tâm để mình ngồi mình nghĩ, mình suy những cái công việc nào mà mình cần take note để mình tránh cái việc mà mình bị bỏ lỡ, hoặc là mình bị quên, mình bị thiếu sót những cái công việc của ngày hôm sau đó. Và nhiều khi những cái mối quan hệ hoặc là tin nhắn, mọi thứ, cuộc gọi phone sẽ làm cho các bạn bị sao nhãng công việc đó. Nên là Trang nghĩ là các bạn nên dành 5 đến 10 phút của buổi tối mỗi ngày để mình lập ra một cái danh sách những việc mình cần làm của ngày hôm sau. Tiếp thứ hai đó là chúng ta sẽ sắp xếp công việc theo thứ tự ưu tiên. Thí dụ như là các bạn sẽ take note là công việc A, B, C
cái nào mà nó quan trọng hoặc là cái nào nó khẩn cấp thì các bạn sẽ sắp xếp theo thứ tự ưu tiên. Đối với Trang thì Trang sẽ sắp xếp cho QT Pro trước, cho khách hàng trước, xong sau đó mới tới những công việc của công ty. Và sau khi của QT Pro đã xong xuôi thì Trang mới sắp xếp tới công việc của YouTube và của TikTok. Còn cái việc của bên đài mà Trang hay làm thì Trang sẽ có một cái ngày cố định, Trang dùng cái khung đó cố định và Trang không có đụng tới cái khung giờ đó để làm việc cho bên đài. Còn ngoài ra thì những cái khung giờ khác thì mình rất là cố định. Đặc biệt là mình cũng phải sắp xếp những cái khung giờ rảnh để mình có thể gặp gỡ khách hàng và gặp gỡ đối tác nữa. Ngoài ra thì chúng ta sẽ lập ra theo thứ tự từ khẩn cấp, quan trọng cho đến vừa vừa không quan trọng. Và nhớ là chúng ta cũng sẽ sắp xếp, hoặc là khi mà các bạn list ra rồi các bạn có thể đánh dấu theo thứ tự 1, 2, 3, 4. Cái nào mà quan trọng các bạn đánh số 1, cái nào vừa vừa các bạn đánh số 2. Đó, cứ theo thứ tự như vậy. Khi mà sắp xếp công việc thì các bạn cũng có thể dùng những cái cuốn sổ của mình. Thí dụ như là Trang thì Trang sẽ dùng một cái cuốn sổ lớn hơn để mà Trang đánh dấu một cái nào mà nó cần thứ tự, cần ưu tiên. Cái này nó cũng không phụ thuộc theo ngày nữa. Có những cái công việc lớn mà mình cần take note lại thì mình sẽ take note thêm một cái cuốn sổ lớn như vậy. Và sau đó là mình sẽ đánh dấu thứ tự là ok, cái nào cần ưu tiên trong cái giai đoạn nào đó thì mình sẽ đánh dấu vào. Và khi mà mình triển khai thì là mình sẽ đánh dấu trên cái note này, giống như lúc nãy Trang có chia sẻ với các bạn ở cái tip đầu tiên ha. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể sử dụng cái việc quản lý thời gian của mình qua điện thoại hoặc qua những cái app. Nhưng mà cá nhân Trang hơi cũ hủ, mặc dù Trang làm digital marketing thì Trang vẫn thích là xài trên giấy nhiều hơn. Cho nên là đó là cách để mà Trang quản lý công việc. Thì nếu như các bạn có những cái app quản lý công việc nào hiệu quả thì các bạn có thể comment ở bên dưới để chia sẻ với những các bạn khác cùng được biết với mình ha. Tip thứ 3 đó chính là giải quyết những công việc mang tính chất tương tự với nhau theo cùng một buổi. Thí dụ như vậy, thường cái cách mà Trang sắp xếp như vậy nè, có nghĩa là buổi sáng thì Trang sẽ để giờ họp cho QT Pro, cho khách, cho các bạn trong team, cho các buổi report của các team ở trong QT Pro. Còn buổi trưa thì mình bắt đầu mình workout. Và buổi chiều thì mình sẽ dành cái thời gian đó để mình đi gặp khách hàng, hoặc là để mình quay YouTube hoặc là quay TikTok. Thì riêng quay YouTube, quay TikTok là Trang sẽ chỉ set từ 1 đến 2 ngày trong tuần thôi. Tại vì Trang sẽ quay một lèo, giống như là các bạn cũng có coi mấy cái show thường người ta chỉ sản xuất những cái show trong vòng một vài ngày, người ta phát cho 4-5 tháng thôi. Thì người ta tiết kiệm được rất là nhiều thứ về cả make up. Thật sự Trang make up có một lần mà Trang quay 3-4 số liên tục như vậy đó. Rồi thay đồ cũng quay một lèo như vậy, đỡ mất thời gian. Cái chuyện mà mỗi ngày phải quay một số thì nó rất là mệt tinh thần, mà mình cũng không có thời gian để mình làm những công việc khác nữa, mình không chủ động được. Nên thành ra là đối với những cái công việc mang tính chất giống như nhau thì mình sẽ gom vào một buổi đó. Giống như YouTube thì Trang sẽ gom về thứ mấy đó Trang quay, TikTok Trang cũng gom những thứ mấy đó Trang quay. Còn lại những cái buổi chiều thời gian khác thì Trang sẽ để dành Trang gặp khách hoặc là Trang đi lên đài. Còn buổi chiều tối thì là cái thời gian mà Trang sẽ lên idea, ý tưởng cùng với các bạn trong team QT Pro để làm những cái idea cho khách, hoặc là cũng là thời gian để họp với khách. Ngoài ra thì là cũng là một cái thời gian rất là good để mà nghĩ idea cho YouTube và TikTok. Vì đối với Trang buổi tối là cái thời gian mà mình có thể sáng tạo ra nhiều hơn. Và chắc có lẽ là một vài bạn làm nghệ thuật hoặc là các bạn làm marketing hay là sáng tạo thì các bạn cũng đồng ý với Trang là nhiều khi buổi tối mình mới có thời gian để mà mình chill, đúng không? Để mà mình nghĩ ra được những cái ý tưởng. Trang rất là thích viết và rất là thích lên những cái ý tưởng idea, nên thường là buổi tối sẽ là cái khoảng thời gian mà mình tĩnh tâm, mình lặng hơn để mình có thể sáng tạo ra những cái idea cho công ty và cho cái kênh của mình. Trang cũng muốn chia sẻ một cái tip này cho tất cả các bạn. Thường thì mọi người hay nói với Trang là Trang là một cái đứa mà tính timeline rất là good. Kể cả mình sản xuất bất kỳ một cái gì hoặc là một cái khâu gì thì mình tính rất là đúng giờ, mình không có để cho ai phải đợi chờ, và người ta cũng có thể chủ động cho cái thời gian của người ta. Thì thường các bạn khi mà các bạn, cái này phải cần kinh nghiệm nha. Nếu như các bạn tính là ok mình gặp cái khách đó, mình nói cái nội dung đó, thí dụ như khách mà mới gặp đi, họ chưa biết gì về công ty thì Trang sẽ nghĩ là Trang sẽ gặp người đó, Trang nói chuyện vòng là 1 tiếng và mình tính khoảng cái thời gian mà từ nhà mình chạy đến mình gặp khách là khoảng bao nhiêu. Thì totally thường một khách Trang sẽ mất khoảng 2 tiếng đi lại, gặp, nói chuyện và đi về. Thì sau đó mình sẽ
chừa cái thời gian đó mình gặp khách, và thời gian sau đó mình sẽ gặp một cái khách khác, hoặc là mình làm công việc khác của mình. Hoặc khi mà các bạn đi quay một cái video clip gì đó, hoặc là khi các bạn sản xuất một cái chương trình gì đó, thì các bạn cũng có thể dự tính được là ok, mình quay cái đó bao nhiêu cảnh, rồi xong sau đó là một cảnh như vậy mình sẽ lấy bao nhiêu shot, thì mình sẽ ra được cái ước lượng cái thời gian. Thì thực sự đó chính là kinh nghiệm thôi, thì các bạn mới ra được cái ước lượng thời gian cho nó đúng. Các bạn làm khoảng chừng 10 lần, 20 lần thì các bạn sẽ có kinh nghiệm thôi. Còn nếu như các bạn chưa có kinh nghiệm thì các bạn có thể comment ở bên dưới, hoặc là inbox trực tiếp cho Trang. Trang sẽ cho các bạn những cái gợi ý và estimate được cái con số, cái thời gian để mà các bạn có thể lên cái timeline cho mình một cách hiệu quả. Một điều rất là quan trọng mà ai cũng hỏi Trang là làm thế nào Trang có thể handle được rất là nhiều thứ cùng một lúc như vậy. Và mọi người lại nghĩ là nhiều khi làm nhiều thứ cùng một lúc nó sẽ không có tập trung. Nhưng may mắn của Trang đó chính là Trang có được những cái bạn cộng sự rất là có tâm với cả Creatival và cả Ask Trang. Cho nên cái điều mà Trang tự hào nhất đó chính là mình có được một cái đội ngũ rất là nhiệt tâm, và cái thứ hai nữa là Trang tin tưởng vào tất cả các bạn, cho nên là cái lượng công việc của Trang á nó cũng không quá nhiều. Có nghĩa là nó sẽ mất thời gian đầu để mà mình đi vô một cái guồng thôi, và khi nó đã đi vô một cái guồng rồi thì nó sẽ theo một cái guồng máy đó, và nó tiếp tục nó phát huy. Cho nên là cái tiếp theo mà Trang muốn chia sẻ đó chính là khi mà mình làm việc với nhau để mà mình quản lý thời gian tốt, đó chính là chúng ta biết đặt lòng tin vào những người cộng sự của mình cũng như là những người đồng nghiệp của mình. Thì thực sự là các bạn trong team của Trang bao gồm cả có ở Mỹ, có ở Úc, có ở Việt Nam cũng có, cho nên là rất là nhiều múi giờ khác nhau. Mà ở Mỹ là đã có khoảng chừng 6-7 tiểu bang khác nhau rồi. Nếu như để nói là phải ngồi họp với các bạn all the time, rồi phải họp lên ý tưởng, họp feedback, họp report với lại tất cả các team á, thì nó sẽ ngốn rất nhiều thời gian của Trang, và Trang không có thời gian để làm việc khác nữa. Vì các bạn cũng biết là một công ty để mà run thì nó rất là cần phải có rất là nhiều thời gian, mà đây là marketing agency nữa, có rất là nhiều khâu, nhiều team, thì bắt buộc Trang phải spend time rất là nhiều. Nhưng mà may mắn thì là khi mà các bạn đã vào cái guồng của công ty rồi thì các bạn rất là tự giác, và Trang hoàn toàn tin tưởng vô các bạn. Có nghĩa là có những lúc mà mình cần tham gia những cái buổi họp để mình nghe các bạn feedback, mình nghe các bạn report, xong sau đó là mình đưa ý kiến của mình. Ngày xưa ở thời điểm đầu thì lúc nào Trang cũng phải tham gia những buổi họp hết, nhưng bây giờ thì là các bạn đã có thể tự đứng vững, các bạn hiểu được cái quy trình, cái ý tưởng của công ty và của kênh, thì thành ra là các bạn report cho Trang, và Trang sẽ coi dựa trên những cái sản phẩm. Không phải là mình bỏ mặt cho các bạn, nhưng mà mình đã có lòng tin vào các bạn, và mình hiểu là các bạn đang hiểu định hướng của công ty cũng như là của kênh đi rồi. Thì bình thường ngày xưa 10 cuộc họp mình phải tham gia hết 10 cuộc họp, mặc dù mình sẽ phải tham gia tới 11 cuộc họp, một cuộc họp còn dư còn lại là gì, là mình sẽ phải ngồi họp với manager và họp với các leader để cho các bạn biết, các bạn hiểu cái quy trình để các bạn truyền giải xuống cho những cái bạn member khác. Nhưng hiện tại thì nhiều khi 10 cuộc họp Trang chỉ còn họp 7 đến 8 cuộc họp thôi, thời gian còn lại Trang đi gặp khách và Trang nghĩ những cái đường hướng cho công ty cũng như là của kênh. Đó là những gì mà Trang muốn chia sẻ với mọi người, là mọi người phải có lòng tin vô những người cộng sự cũng như là đồng nghiệp của mình. Trang may mắn. Và một cái điều mà Trang rất là muốn chia sẻ và nhấn mạnh luôn cho các bạn, vì chính bản thân Trang cũng đã bị khá là nhiều lần trước đây, đó chính là khi mà mình ôm đồm quá nhiều việc, sẽ có những lúc mình bị quá tải và mình bị stress. Mình cảm thấy là công việc của mình không đi đến đâu, và mình cảm thấy là cái việc quản lý thời gian của mình nó không hề có hiệu quả gì hết. Và lúc đó các bạn sẽ tự đánh giá thấp bản thân mình. Thì Trang xin chia sẻ là thứ nhất, các bạn không cô đơn, tại vì chính bản thân Trang cũng đã rơi rất nhiều vào tình trạng như vậy, và mình gần như mình bị kiệt sức. Và khi mình kiệt sức á, thì mình không thể làm một cái gì ra hồn cả. Vậy thì khi mà mình trật đường ray, hoặc là những lúc mà mình cảm thấy quá mệt mỏi trong cái việc mình lên plan, nhưng mà mình cảm thấy là mình không handle nổi những cái công việc của mình, thì như thế nào? Thứ nhất, hãy dành thời gian cho bản thân mình nghỉ, relax. Nhưng cũng phải set một cái timeline để cho bản thân mình biết là mình chỉ nên nghỉ giải lao ở bao nhiêu lâu đó mà thôi, chứ không nghỉ giải lao quá lâu. Tại vì nhiều khi nghỉ giải lao mà đang ghiền quá là nghỉ luôn đó mọi người. Nên mọi người phải set cái timeline cho cụ thể nha. Và khi các bạn càng lo lắng, các bạn càng thấy bế tắc, thì công việc của các bạn càng không giải quyết được.
Thường thường á, người ta hay nói, rất nhiều người hay nói, Trang tin chắc một điều luôn, hãy để cho đầu óc của các bạn cảm thấy thoải mái thì cái công việc của các bạn mới trôi chảy. Đâu phải không dưng người ta nói như vậy đâu, tất cả đều có lý do cả. Vì khi các bạn đủ minh mẫn thì các bạn sẽ thấy mọi thứ nó diễn ra rất là suôn sẻ, và công việc của các bạn cũng diễn ra rất là trôi chảy, nó theo một cái timeline các bạn muốn. Các bạn nên nhớ là khi mà mình làm về cái việc mà sắp xếp thời gian, sắp xếp timeline thì nó cần cái tính logic, mà khi đầu óc của các bạn đã không tỉnh táo rồi thì làm sao các bạn có thể nghĩ một cái vấn đề gì cho nó logic được, đúng không? Cho nên khi mà đầu óc mình cảm thấy mệt mỏi thì tạm nghỉ để mà mình relax và mình reset lại cái đầu óc của mình nha. Và một điều nữa mà Trang muốn nhắn nhủ cho các bạn đó chính là thay vì cái thời gian á, mà các bạn dành ra để relax thì phải relax nha, chứ đừng có lấy cái thời gian đó để mà tự chì chiết bản thân, tự chì chiết là mình đã có những cái sai lầm đó, mình đã lập ra chiến lược, mình đã bỏ cái thời gian ra đó sai, mình hoang phí thời gian, bla bla. Đừng, ai cũng mắc phải sai lầm hết. Chủ yếu là mình học cái sai lầm mà mình đã mắc phải và mình rút kinh nghiệm để cho con đường mình đi sắp tới nó sẽ tốt đẹp hơn, vậy nha. Và đó là những gì mà Trang muốn chia sẻ trong video clip lần này. Làm thế nào để có thể quản lý được thời gian và giải quyết hết một đống công việc. Mọi người có biết á, là một ngày á hả, nhiêu đây với nốt của Trang á là nó xài được rất là nhiều thứ luôn đó. Cho nên là mọi người có thể một ngày nào đó Trang sẽ chia sẻ với mọi người là cái bàn làm việc của Trang nó bao nhiêu tờ giấy nốt, và cái cuốn sổ làm việc của Trang thực sự nó không có tránh ngách như thế này đâu, mà nó có rất là nhiều thứ ở trong đó. Ở đây nó có rất là nhiều thứ ở trong đó, đây rất là nhiều chữ đây. Thì hy vọng là ngày hôm nay Trang cũng đã chia sẻ với mọi người những cái tip để mọi người có thể tự take note cho mình cái việc là quản lý thời gian như thế nào cho hiệu quả. Nhớ là quản lý thời gian nằm ở cái việc logic của một người, cho nên là cái đó nó sẽ take time để các bạn học, và cứ học đi đã, có kinh nghiệm rồi thì chúng ta sẽ quản lý thời gian một cách hiệu quả hơn thôi. Mọi người làm được, người ta làm được 2-3 job đúng không, thì mình tại sao mình lại không làm được. Rất cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi Ask Trang cũng như là video clip ngày hôm nay. Hy vọng là mọi người cũng đã có được cho mình những cái tip hiệu quả ha. Và nếu mọi người có bất kỳ thắc mắc và muốn Trang chia sẻ những cái tip hoặc là những cái điều gì thì mọi người có thể comment ở bên dưới để Trang có thể chia sẻ tất cả các bạn nha. Hẹn gặp lại tất cả mọi người trong video lần sau. Bye bye.